Hướng dẫn anh em dùng máy hút nổi nhá để làm biển vẫy. Đây thì mình đang có khuôn là khuôn biển vẫy 60-90 này. Với cái này mình cắt alu để biển để giật hút 2 cấp. Bây giờ anh em bật át tổng này, bật lên này. Đấy, van này để gạt để cho dàn nhiệt lên xuống. Đấy, anh em vận bên này, vận xuống này thì dàn nhiệt này sẽ xuống để hấp này, và anh em vận bên này lên, dàn nhiệt sẽ lên. Rồi bây giờ thì cắt alu khuôn để vào trong rồi nhé. Anh em bây giờ cho lên để kẹp vật liệu vào này, hai cái gạt van nhanh này. Đấy, anh em nâng lên rồi liệu mica này, mica tàu 2 ly nhé, như cái tàu 2 ly hoặc như ABS 2 ly. Đấy. Em cho vào không nhá, mình có một tay quay này nó hơi. Đấy. Đấy, rồi cho mica vào. Rồi, cho mica anh em chỉ kín xoong là được. Rồi hạ xuống này, hạ dàn kẹp xuống này. Ấy này cho liền xuống. Anh em kẹp vật liệu vào nhé. Đấy, bóp cái vam nhanh này, bóp xuống, bóp vam nhanh xuống này. Ok này. Rồi anh em cho hạ dàn nhiệt xuống nhé, xoáy. Đấy, ok nhá, cho lên. Ở đây là mica này, mica tàu á, mica tàu thì anh em hẹn cho là về 100 độ nhé. Đây, bấm cho tăng này, cái này là giảm này, tăng này. Đấy. Đây là tăng lên 100, ấn set là ok. Đây là nhiệt độ thực tế đang là 37 độ này. Đây. Còn đèn này đèn báo chế độ hoạt động này. Còn đây là gia nhiệt này, tương ứng chữ gia nhiệt này. Đây là máy hút này, công tắc này bật máy hút này. Còn công tắc ở giữa là lên xuống bàn hút đấy. Đấy, anh em gia nhiệt này, bấm gia nhiệt. Đấy. Còn đây là máy hút, đây đồng hồ hiển thị chân không. Anh em bấm máy hút đây này. Mới đầu anh em cho chạy kịch kim đi, kịch kim cho anh em tắt đi. Trong khi chờ đợi gia nhiệt đấy, anh em tắt đi, cho nó kịch kim, hút kịch kim lên. Đấy, đồng hồ lên luôn theo này. Em cho hút về âm 76 này. Đó, ok, anh em phải tắt đi, chờ đợi mà gia nhiệt đủ ok là khi gia nhiệt mà nó lên, đây đang lên 39 độ 40 độ rồi này. Gia nhiệt lên tầm khoảng 80 là anh em bật máy hút lên nhé. Nó lên khoảng 80 độ rồi là mica gần được rồi, thì anh em bật máy hút lên để cho máy hút nó chạy. Đấy là anh em chờ đợi cho mica nó nung đủ nhiệt. Mica nung đủ nhiệt thì nó sẽ lên 100 độ rồi, lên 100 độ nó tự động nó sẽ ngắt. Nó ngắt xong rồi anh em tắt cái át nhiệt, gia nhiệt đi nhé. Đấy, tắt cái công tắc gia nhiệt đi. Rồi anh em ta chờ đợi cho nó gia nhiệt đủ. Nhưng gia nhiệt mất tầm khoảng phút, hơn phút để nó lên được 100 độ, nó mất hơn phút. Rồi anh em ta chờ nhé. Rồi nhiệt độ giờ lên 80. Đấy, lên 80, hơn 80 một xíu kìa. Đấy, anh em ta bật máy hút lên này, bật máy hút chạy nhé, chạy để cho nó hút trên không ấy. Chạy lên 89 rồi, 90 rồi, chuẩn bị anh em ta nó ngắt nhiệt. Nó ngắt nhiệt thì ta tắt át này đi, tắt công tắc này đi này, tắt công tắc này đi, xong anh em bật bàn nâng lên, bật mà lên, thao tác này nhanh lên một xíu nhá. Bật bàn nâng này, tắt công tắc nhiệt, bật bàn nâng lên này, gạt van hút nhanh là xong. Đấy.
em chờ tí 98 rồi. 100 là ngắt này. Rồi ngắt ta bật làm hút. Đấy, và tắt hút luôn. Đấy. Anh em đừng vận hết, cứ để gần hết thôi. Anh em chờ một xíu là nó. Bây giờ ta có thể nâng lưng của dàn nhiệt lên nhé. Đây là ta bật dàn nhiệt lên để nhìn kết quả này. Đó. Đấy, kết quả ra đây 60 90 nhé, 2 cấp này. Đấy. Lông tóc này. Cái này máy ép thì không khó làm, khó làm được nhưng sẽ rất khó làm khuôn, rất khó. Máy hút thì làm khuôn rất nhàn. Là anh em chạy đơn thì số lượng thì ok. Đó, anh em nào lấy máy liên hệ với mình nhé.